bạn thức dậy trong một căn phòng tối tăm xa lạ và không có ký ức gì về sự tồn tại của bạn trước đây. Bạn hoàn toàn đơn độc cho đến khi một đôi mắt xuất hiện và lên tiếng. Bây giờ bạn bị mắc kẹt ở đây, buộc phải chơi một trò chơi thẻ bài liên tục không ngừng nghỉ. Hôm nay tôi sẽ đưa bạn qua hành trình không chỉ là nội ám ảnh trong chính câu chuyện về Inscription, thu thập mọi thành tựu, tìm ra bí ẩn thật sự đằng sau trò chơi này, và đáng sợ hơn tất cả những điều đó là dành nhiều giờ đồng hồ chơi bài để đạt được thành tựu chỉ 2% người chơi đạt được trong phần mở rộng. Vậy nên các bạn hãy ngồi lại thư giãn và thưởng thức tôi hoàn thành 100% thành tựu trong tựa game indie đáng sợ này nhé. Ngay khi bắt đầu trò chơi, chúng ta gặp phải một cảnh tượng kỳ lạ. Mặc dù chưa bao giờ mở trò chơi này, nhưng tôi hoàn toàn không thể tạo được trò chơi mới. Hiện tại tôi chỉ được truy cập vào phần tiếp tục game. Vì vậy tôi đã tiếp tục và bắt đầu trò chơi. Khi trò chơi được bắt đầu, một đôi mắt bí ẩn dần mở và chào đón chúng ta. Một người thách đấu khác. Đã lâu lắm rồi, có lẽ bạn đã quên cách chơi trò chơi này. Cho phép tôi nhắc bạn nhé. Một bộ bài xuất hiện trên bàn và tôi rút ra được 4 lá bài trên tay. Đôi mắt sẽ giải thích cho chúng ta cách chơi trò chơi này. Đó là ta phải hy sinh một lá bài để triệu hồi những lá bài mạnh mẽ hơn. Vì vậy, trong khi lá bài hình con sóc có thể được triệu hồi miễn phí, thì với lá bài hình con trồn, ta sẽ cần hy sinh một lá bài để triệu hồi. Sau đó, ta sẽ rung chuông để kết thúc lượt đi của mình. Ở đây, đôi mắt giải thích rằng con số phía dưới bên trái sẽ biểu hiện lượng sát thương mà lá bài gây ra, và bên phải sẽ là lượng máu của lá bài. Vì không có lá bài nào ngăn cản nên con trồn có thể tấn công trực tiếp vào kẻ thù. Ta sẽ nhận thêm được một dấu tích trên chiếc cân. Khi chiếc cân nghiêng về phía bên địch 5 vạch thì chúng ta sẽ giành chiến thắng, và ngược lại. Bây giờ đến lượt của đôi mắt, hắn ta triệu hồi ra một con sói đồng cỏ với 2 chỉ số sát thương. Con trồn của mình ngay lập tức đã chặn lại được đòn tấn công đó, nhưng lượng máu của nó chỉ còn 1. Khi lượng máu của lá bài trở về con số 0 thì lá bài sẽ chết. Quay trở lại với lượt của mình. Ở đây ta sẽ được lựa chọn, đó là rút một lá bài trong bộ bài của mình, hoặc là rút một lá bài con sóc. Mình đã rút một lá bài con sóc, sau đó mình đã hiến tế con sóc và con trồn để triệu hồi lá bài chó sói với 3 tấn công và 2 phòng thủ. Lá bài của mình nhanh chóng hạ gục được lá bài của đối phương, và sau đó mình đã hiến tế 2 con sóc để triệu hồi lên một con sói nữa. 2 con sói tấn công thẳng vào điểm gốc của đối phương và mình giành chiến thắng. Đi tiếp trên con đường đơn độc dọc theo khu rừng, mình được lựa chọn giữa 2 lá bài, một lá bài rắn lục với cú cắn chết người và một con mèo có thể hiến tế vô số lần. Tôi quyết định chọn lá bài hình con mèo và tiến về phía trước. Khi tiến sâu hơn vào trong khu rừng, mình đã bị phục kích ở một địa hình gồ ghề. Ở trên bàn đấu lúc này xuất hiện 3 lá bài ngăn cản được tấn công của đối phương. Mình đã không triệu hồi một lá bài nào lên bàn để mặc kẻ thù tấn công. Ngay sau khi thất bại, đôi mắt đã bảo mình đứng lên và đi lấy một cây nến ở trên một chiếc thùng gần cửa. Tranh thủ lúc đi lấy cây nến, mình đã đi khám phá xung quanh, dập tắt một ngọn nến trên tủ và lấy cây nến gần cửa rồi trở lại bàn chơi. Từ lúc này, số lượng ngọn lửa trên cây nến sẽ tượng trưng cho số lần sai lầm của chúng ta trong một vòng chơi. Tiếp tục của hành trình, mình được chọn một lá bài giữa một con sói nhỏ có khả năng tiến hóa sau một turn và một lá bài chim sẻ với khả năng đánh trên không. Mình chọn ngay lá bài chim sẻ và đi tiếp. Bất ngờ mình gặp một hòn đá kỳ lạ trong sương mù, cho phép chúng ta lấy sức mạnh của một lá bài này để đặt vào một lá bài khác. Giống như ở đây, mình đã lấy sức mạnh hy sinh vô hạn của lá bài mèo và đặt nó vào lá bài chim sẻ. Từ bây giờ, lá bài chim sẻ vừa có khả năng đánh trên không, vừa có khả năng hy sinh vô hạn. Trong trận đấu tiếp theo, đối phương giới thiệu cho ta cơ chế vật tổ, biến tất cả lá bài hệ sói của hắn ta trong trận đấu này khi tấn công sẽ thành đòn đánh hệ bay, bỏ qua phòng thủ của lá bài và tấn công thẳng vào máu của người chơi. Ở trong trận đấu này, mình lại tiếp tục không triệu hồi một lá bài nào cả để mặc cho đối phương tấn công. Khi ngọn nến cuối cùng tắt thì bàn tay của đối phương chợt đưa ra phía trước, bịt mắt chúng ta. Khi mình mở mắt ra thì hắn ta đã đứng sau cửa và yêu cầu mình phải tạo một lá bài deck card. Đầu tiên ta phải chọn chi phí triệu hồi lá bài. Ở đây mình chỉ có một lựa chọn, đó là lá bài River Snapper. Cần phải hiến tế 2 lá bài để triệu hồi nó. Vậy là từ giờ lá bài deck card của mình sẽ cần 2 lá bài khác để triệu hồi. Tiếp theo mình sẽ chọn tấn công vào máu của lá bài. Sau đó đến kỹ năng của lá bài. Lá bài deck card sẽ thừa hưởng tất cả kỹ năng của lá bài được chọn. Ví dụ như ở đây, lá bài deck card của mình sẽ thừa hưởng cả kỹ năng tấn công trên không và kỹ năng hiến tế vô hạn của lá bài chim sẻ. Bước cuối cùng là chúng ta phải đặt tên cho lá bài. Mình đã đặt tên là số 1 để đánh dấu số lần mình phải tạo lá bài này. Sau đó tên đứng ngoài cửa giơ máy ảnh lên, yêu cầu mình cười để chụp ảnh. Ngay khi vừa mở mắt ra thì mình lại bị cuốn vào một vòng chơi khác với một thân phận hoàn toàn mới. Trong vòng đấu này, chúng ta được giải thích thêm về một cơ chế mới, đó là xương. Ta sẽ nhận được một xương cho mỗi lá bài chết đi và dùng số xương đó để triệu hồi một lá bài sinh vật khác nếu chúng yêu cầu. Ví dụ như ở đây, để triệu hồi lá bài thú có túi, mình phải tốn 2 xương để triệu hồi nó. Tiếp tục cuộc hành trình, mình phải đứng lên đi lấy bức tượng tượng trưng cho mình trong cuộc hành trình này. Ngay ở chiếc kệ bên trái có một cuốn sách được đặt thêm ở vòng đấu này. Bên trong cuốn sách giới thiệu về luật chơi, những kỹ năng khác nhau của lá bài và những đồ vật chúng ta có thể sử dụng ở trong một trận đấu. Bên trong cuốn sách còn xuất hiện dãy số 273. Mình đã sử dụng dãy số vừa tìm được để mở một chiếc két sắt cạnh cửa chính. Bên trong có một lá bài bọ xít và một chiếc chìa khóa. Sau đó mình đã dùng chìa khóa mở một chiếc dương gỗ trên kệ. Ở đây ta phải di chuyển các ô tượng trưng cho một lá bài trên sàn đấu, tạo ra 5 sát thương cho đối phương thì ta sẽ mở được ô chứa đồ. Chiếc hộp đầu tiên mở ra, bên trong chứa một lá bài tàn lằn. Bên trong chiếc hộp thứ hai có 2 lá bài hệ kiến. Chiếc hộp thứ ba có một lá bài con sói bị nhốt trong một chiếc cũi và chiếc hộp cuối cùng chứa một bức tượng có đầu hình con sóc.
Mình cũng không quên dập lửa trên một cây nến bên cạnh chiếc hộp gỗ. Sau đó, mình đi lấy chiếc tượng gỗ cạnh cửa chính và quay lại bàn đấu. Tiếp tục trên con đường hành trình di chuyển qua khu rừng. Ở đây ta được chọn một trong ba lá bài, trong đó có cả một lá bài dead card ta đã tạo ở vòng đấu trước. Mình đã chọn ngay lá bài số 1 đồng hành với mình trên con đường phía trước. Ở trong một trận đấu, mình đã hy sinh hai lá bài để triệu hồi lên lá bài con sói bị nhốt trong cũi. Ngay khi lá bài này bị đánh bại, màn hình đột nhiên rung chuyển. Sau đó nó triệu hồi ra một lá bài con sói với 3 tấn công và 2 phòng thủ. Mình triệu hồi thêm một loạt lá bài lên sân và đánh bại đối phương một cách dễ dàng. Lúc này, bức tượng con sói trên một chiếc kệ đã được mở ra. Mình nhanh tay cầm lấy nó, đặt vào phía đối diện một bức tượng của một con sóc đang cầm dao. Một cơ quan bất ngờ hoạt động, con sóc từ từ thả tay ra và mình nhận được một con dao găm đặc biệt. Trong một trận đấu, mình đã sử dụng con dao găm này. Nhân vật cầm con dao đâm liên tục và ném ra một con mắt của mình về chiếc cân. Đôi mắt này tượng trưng cho 3 vạch trên chiếc cân của đối thủ. Ngay khi đánh bại được đối thủ, hắn đẩy ra một chiếc hộp bên trong chứa nhiều con mắt khác nhau. Mình chọn đại một con mắt lắp vào và tiếp tục hành trình. Đến với màn đấu boss, hắn ta dập tắt một ngọn lửa trên cây nến sinh mệnh của mình. Bằng cách này, nếu mình chỉ cần mắc một sai lầm và thất bại thì mình sẽ chết. Hắn ta đeo lên một chiếc mặt nạ và tự nhận mình là một kẻ đào vàng. Ngay khi trận đấu được bắt đầu, mình được rút 5 lá bài lên tay thay vì chỉ 4 lá như những màn đấu bình thường. Sau trận đấu, mình đã thất bại và chế tạo dead card thứ hai. Đến công đoạn chụp hình, mình đã nhặt được một chiếc máy ảnh và định chụp hình tên đứng ngoài cửa, nhưng mà máy ảnh không có pin nên hắn ta đã cướp lại được và chúng ta lại biến mất thêm một lần nữa. Đến với vòng đấu thứ ba, mình lại vào vai một người thách đấu khác. Trong trận đấu đầu tiên, mình đã tiếp tục sử dụng con dao găm lấy mắt ra và giành chiến thắng. Trong chiếc hộp gỗ bây giờ có một con mắt phát sáng xuất hiện. Mình chọn ngay nó rồi lắp lên thì bất ngờ mình có thể nhìn thấy những dòng chữ phát sáng. Hãy tìm kiếm sự cứu rỗi trên một chiếc đồng hồ. Mình đứng dậy và tiến ngay tới chiếc đồng hồ treo trên tường. Khi xoay kim đồng hồ chỉ đúng 11 giờ thì có một con chim đẩy ra và mình nhận được một chiếc nhẫn vàng. Khi mình xoay kim đồng hồ theo dấu vết phát sáng thì một cánh cửa mở ra. Bên trong có một lá bài xóa chuột mắt và một cục pin máy ảnh. Mình tiếp tục đi tới và dập tắt ngọn nến cuối cùng trên kệ thì bất ngờ mình nhận được lá bài The Smoke. Lá bài này sẽ cho ta 4 xương mỗi khi nó hy sinh. Trên đường đi tiếp, mình được chọn một phần của vật tổ. Một vật tổ sẽ có phần thân và phần đầu. Như ở đây, mình đã chọn phần thân là khả năng tiến hóa sau một turn và phần đầu là một con sóc để ghép lại với nhau. Từ bây giờ, mỗi khi lá bài sóc được triệu hồi lên bàn đấu và tồn tại sau một turn thì lá bài đó sẽ tiến hóa và trở nên mạnh mẽ hơn. Nếu ta dùng lá bài sóc để tấn công thẳng vào đối phương và giành chiến thắng thì ta sẽ mở khóa được một thành tựu nữa ở trong trò chơi này. Tiếp tục với con boss đầu tiên, kẻ đào vàng. Sau khi đánh bại hắn ta trong lần thứ nhất, con boss sẽ dùng chiếc cuốc chim trên tay phá hủy tất cả lá bài còn lại trên sân của phe ta và biến nó thành một cục vàng. Mình cũng không thể triệu hồi quái vật lên hồi đó cho đến khi cục vàng bị tiêu diệt. Mặc dù khó khăn như vậy nhưng mình cũng hạ gục được con boss một cách dễ dàng. Sau khi con boss bị đánh bại, hắn ta để ra một chiếc hộp gỗ, bên trong có 3 lá bài hiếm. Mình chọn ngay lá bài tắc kè và tiếp tục hành trình. Con boss tiếp theo ta phải đối mặt là người câu cá. Trong phase đầu tiên, cách mỗi lượt đấu thì con boss sẽ dùng một chiếc móc câu kéo một lá bài bên phía phe ta về phía sân của hắn. Từ cách một ván đấu, ta sẽ triệu hồi một con sóc lên sân đấu để hắn ta kéo về và vượt qua phase đầu tiên. Đến phase thứ hai, con boss sẽ triệu hồi lá bài xua mồi câu, tương ứng với số lá bài chúng ta đang có trên sân. Sau khi ta tấn công và tiêu diệt lá bài này thì nó sẽ triệu hồi một con cá mập có 4 tấn công và 2 phòng thủ với khả năng lặn xuống tránh đòn tấn công trực tiếp. Mình chỉ cần triệu hồi một lá bài lên chặn đòn tấn công của chúng là sẽ đánh bại được con boss một cách dễ dàng. Ở đây mình cũng nhận được thêm một thành tựu khi đánh bại con boss này. Sau đó mình để thất bại trong 2 cuộc tập kích và đến với vòng đấu thứ tư. Trong vòng đấu này mình đã nhận được một cục pin máy ảnh từ vòng đấu trước và nhận được một chiếc móc câu từ người câu cá khi đánh bại hắn ta. Mình tiến thẳng một mạch tới vị trí của kẻ đào vàng và đánh bại hắn ta một cách dễ dàng. Trên đường đi tới vị trí của người câu cá, mình có nhận được một lá bài đặc biệt từ quầy trao đổi. Lá bài này khi bị tiêu diệt sẽ quay trở lại tay của mình. Sau đó nó được cộng thêm một chỉ số tấn công và phòng thủ. Tiếp tục trên đường đi, mình gặp phải một cây nấm. Ở đây ta sẽ dùng 2 lá bài giống nhau trong bộ bài, ghép lại với nhau tạo ra một lá bài mới, có sức mạnh và phòng thủ bằng cả 2 lá bài đại hiến tế cộng lại. Khi mình ghép lá bài này thêm một lần nữa ở một cây nấm khác thì mình sẽ nhận được một lá bài mới gấp 3 lần chỉ số ban đầu và cũng nhận được thêm một thành tựu nữa trong trò chơi. Tiếp tục cuộc hành trình, mình gặp lại người câu cá. Lần này ngay khi hắn ta kéo lá bài của mình về phía sân của hắn thì mình sử dụng ngay vật phẩm móc câu đã được cho từ đầu vòng chơi để lấy lại lá bài đó. Sau đó triệu hồi lá bài mình đang có trên tay và đánh bại hắn ta một cách dễ dàng. Boss kế tiếp ta phải đối mặt là người bẫy thú. Trong giai đoạn đầu của trận đấu, hắn sẽ triệu hồi ra những lá bài ếch kỳ lạ, một sinh vật có khả năng đặc biệt là chặn được mọi đòn tấn công, kể cả những đòn đánh từ trên không.
Khi lá bài ếch kỳ lạ bị tiêu diệt, nó sẽ biến hóa thành một lá bài bẫy chết chóc. Mỗi khi quái vật của ta tấn công vào lá bài bẫy này, sinh vật đó sẽ bị tiêu diệt ngay lập tức, bất kể có bao nhiêu chỉ số máu hay sức mạnh. Nhưng đổi lại, mình sẽ nhận được một lá bài rác sói trong mỗi lá bài bị tiêu diệt. Sau khi vượt qua lớp bẫy của hắn, trận chiến được bước sang giai đoạn thứ hai. Lúc này, người bẫy thú sẽ cởi bỏ chiếc mặt nạ và hóa thân thành người buôn gia. Hắn ta mở ra một cửa hàng kỳ quái ngay giữa chiến trường. Tại đây, ta có thể dùng những tấm da thú thu được ở giai đoạn đầu để đổi lấy những lá bài hắn triệu hồi trên bàn đấu. Mình chỉ cần đổi hết những lá bài đang đứng chắn trước lá bài của mình để tấn công thẳng vào hắn ta là giành chiến thắng một cách dễ dàng thôi. Tiếp theo, mình hiển tiến lá bài Mantis God cho lá bài Ouroboros. Từ bây giờ, mỗi khi triệu hồi lá bài này lên sân, nó sẽ gây ra được tới 21 sát thương trong một vòng đấu. Trước khi đặt chân đến một ngôi nhà gỗ kỳ lạ giữa rừng sâu, mình được một bàn tay khổng lồ vươn ra từ bóng tối trao cho một cơ hội. Nếu có thể vượt qua được thử thách của hắn, thì mình sẽ nhận được một phần thưởng xứng đáng. Trước mặt mình xuất hiện 3 lá bài thử thách, mỗi lá mang theo một điều kiện khác nhau. Lá bài đầu tiên nói rằng nếu trong 3 lá bài được rút ra có một lá sở hữu kỹ năng Waterbolt thì mình sẽ vượt qua được thử thách. Lá bài thứ hai ghi rằng nếu trên tay mình có một chiếc nhẫn thì thử thách sẽ tự động được hoàn thành. Lá bài thứ ba viết nếu trong 3 lá bài được rút ra có ít nhất một lá bài hiếm thì mình sẽ giành chiến thắng. Trong bộ bài hiện tại của mình có không ít lá bài hiếm nên mình chọn ngay lá bài thứ ba và vượt qua thử thách một cách dễ dàng. Sau khi vượt qua thử thách, mình được chọn một trong 3 phần thưởng. Phần thưởng thứ nhất là khi bắt đầu trận đấu, toàn bộ bàn đấu của mình sẽ xuất hiện những thân cây chặn đường. Phần thưởng thứ hai là mình được quyền rút 2 lá bài trong mỗi lượt đấu. Phần thưởng cuối cùng là nhận ngay 8 xương khi trận đấu bắt đầu. Mình chọn ngay phần thưởng thứ hai và bước tới thử thách tiếp theo. Thử thách này vẫn là một vòng chọn bài. Mình đã vượt qua thử thách một cách dễ dàng và nhận được một phần thưởng nữa. Phần thưởng này cho phép mỗi khi mình rút bài, được chọn một lá bất kỳ trong bộ bài của mình, kết hợp với phần thưởng có được trước đó. Kể từ bây giờ, mỗi lần đấu mình có thể rút một lá bài tùy chọn trong bộ bài, cùng với một lá bài ngẫu nhiên khác. Tiếp tục tiến sâu vào màn đêm, mình bước tới trận chiến cuối cùng. Đây là lần đầu tiên mình nhìn thấy rõ khuôn mặt của đối thủ. Hắn ta cầm một cây nến trên tay và châm lửa. Điều đó có nghĩa là mình phải hạ gục hắn ta 3 lần liên tiếp thì mới có thể giành được chiến thắng. Ngay khi bắt đầu trận đấu, mình rút lá bài Ouroboros. Nhờ sức mạnh của lá bài này, mình nhanh chóng quét sạch bàn đấu, vượt qua giai đoạn đầu tiên và thứ hai của con boss và gần như không tốn một chút sức lực nào. Đến giai đoạn thứ ba, hắn ta triệu hồi ra một lá bài mặt trăng, một lá bài khổng lồ xuất hiện trên bàn đấu với khả năng gây một sát thương lên toàn bộ sinh vật của mình trong mỗi lượt và đặc biệt là có tới 40 máu. Nhưng lá bài Ouroboros của mình đã quá mạnh, chỉ cần 2 lượt đấu là mình đã kết liễu lá bài khổng lồ và hạ gục con boss cuối cùng một cách áp đảo. Hắn ta đặt lên bàn một đĩa thịt quái dị như một nghi lễ ăn mừng chiến thắng của mình. Sau đó hắn ra hiệu cho mình bước ra cửa. Khi vừa chạm tay vào chiếc máy ảnh cũ kỹ trên bàn, mình nhét cục pin vào khe trống. Ngay lập tức hắn nhận ra được điều mình sắp làm. Mình đã kịp bấm nút chụp ảnh và hắn biến mất trong căn phòng tối tăm. Ở nơi đây mình cũng tìm được biểu tượng New Game, thứ mà mình tìm kiếm từ đầu game tới giờ. Quay trở lại màn hình chính, mình bắt đầu ngay với hành trình mới. Thuở ban đầu, thế giới chưa biết đến những lá bài, cho đến ngày các Scriber xuất hiện, mỗi người đều có phương pháp khắc ấn riêng để tạo ra những lá bài. Grimora dùng cây bút lông của mình để khắc ấn lên bia mộ của những kẻ đã khuất. Leslie dùng chiếc máy ảnh săn bắn của mình để bắt giữ các loài thú. V03 đã dùng máy quét hạt để sao chép bộ xử lý của các robot. Và Magnificus dùng cây cọ của mình để vẽ nên những học trò phù thủy. Khi những lá bài được tạo ra, các Scriber đã củng cố được quyền năng của mình. Cho đến một ngày, một kẻ thách đấu xuất hiện để thay thế một trong các Scriber. Trong chương này, mình sẽ vào vai một kẻ thách đấu để đi chiến đấu với các Scriber và giành lấy sức mạnh của họ. Đầu tiên, mình phải chọn bộ bài khởi đầu. Ở đây, mình đã có tham vọng là thay thế Grimora và trở thành Scriber của người chết. Ngay lập tức, mình nhận được 20 lá bài hệ xác sống và bắt đầu cuộc hành trình. Mình di chuyển thẳng tới khu rừng. Tại đây mình gặp Leslie. Hắn ta đưa cho mình một chiếc máy ảnh và nói trước khi có thể thách đấu với hắn ta, mình phải đi khắp khu rừng, dùng chiếc máy ảnh này để chụp các loại động vật trong rừng. Khi những bức ảnh này được hoàn thành, mình phải đánh bại 3 tên tay sai của hắn thì mới được quyền thách đấu với hắn ta. Mình lục lọi thêm trong căn phòng và tìm thấy một chiếc két sắt. Sau khi nhập đúng mã số 273, chiếc két sắt mở ra, bên trong có một cục thịt kỳ lạ. Đồng thời mình cũng giải mã cơ quan trong một chiếc tủ khác và nhận được 2 gói thẻ bài. Mình mang cục thịt ra miệng giếng và cho một con chó ăn. Ngay lập tức mình nhận được tấm ảnh đầu tiên. Đây là vật phẩm dùng để thách đấu kẻ đào vàng. Trong chương này, các trận đấu trở nên đa dạng hơn. Ngoài việc sử dụng xương và hiến tế để triệu hồi lá bài, chúng ta có thêm cơ chế năng lượng. Mỗi lượt đấu, mình sẽ được cộng thêm 1 năng lượng cho đến khi đạt đủ 6 năng lượng. Khi triệu hồi những lá bài công nghệ lên sân, năng lượng này sẽ tiêu hao bằng số hiển thị trên lá bài, nhưng sẽ được sạc đầy lại trong lượt tiếp theo. Một cơ chế khác mình gọi là hình học, được dùng để triệu hồi lá bài Magic. Mỗi một lá bài trong bộ bài phép thuật đều có một yêu cầu hình học riêng để triệu hồi, bao gồm 3 dạng: tam giác, thoi và hình tròn. Ví dụ như ở đây, khi mình có lá bài này trên sân đấu thì mình có thể triệu hồi những lá bài này ngay lập tức mà không cần thêm bất cứ điều kiện gì. Quay trở lại trận đấu, ngay khi mình vừa chiến thắng kẻ đào vàng, hắn ta đã tặng thêm cho mình một gói thẻ bài. Mỗi gói bài bên trong sẽ chứa 1 lá bài hiếm và 4 lá bài ngẫu nhiên trong toàn bộ cả 4 bộ bài.
Sau đó mình sắp xếp lại bộ bài và tiếp tục hành trình. Mình lấy mồi câu trong một chiếc xô, đặt nó lên cần câu và thành công lấy được tấm ảnh thứ hai. Tiếp đó mình tiến đến thách đấu người câu cá đang ngồi trên một cây cầu, hạ gục hắn ta một cách dễ dàng và đi sâu hơn vào trong khu rừng. Tại đây mình sử dụng chiếc bẫy thú để bắt được một con thỏ và thu về một tấm ảnh dã thú. Ngoài ra mình còn tìm thấy 2 gói bài trong một chiếc dương gần đó. Sau đó mình mang theo bộ dã thú vừa thu được đi thách đấu và đánh bại kẻ bẫy thú. Như vậy mình đã hạ gục toàn bộ tay sai của Leslie, mở đường cho trận chiến cuối cùng. Sau khi sắp xếp lại bộ bài, mình tiến đến gặp lại Leslie và bắt đầu trận đấu đầu tiên với một Scriber. Trong giai đoạn đầu của trận đấu, mỗi khi lá bài của mình bị tiêu diệt, Leslie sẽ lập tức dùng chiếc máy ảnh của hắn ta để chụp lại và lưu giữ những hình ảnh của lá bài đó. Sang giai đoạn thứ hai, hắn sẽ trả lại toàn bộ lá bài đã chụp trước đó lên tay bài của mình với một hình hài hoàn toàn khác. Sau khi Leslie gục ngã, một cột sáng bùng lên từ biểu tượng của hắn, đánh dấu sự sụp đổ của một Scriber. Lúc này mình quay trở lại gặp người trao đổi, mang theo 8 tấm da thu được để đổi lá bài Ouroboros, một lá bài hiếm có khả năng lưu giữ chỉ số tấn công và phòng thủ từ đầu game tới giờ. Sau khi bổ sung lá bài Ouroboros vào bộ bài, mình tiếp tục cuộc hành trình tiến vào khu vực nghĩa địa, nơi Grimora, một Scriber của cái chết đang ngự trị. Trong lúc lang thang khắp ngôi đền để đánh bại tay sai của Grimora và thu thập đủ 9 mảnh ghép để giải đố, mình nhận được lá bài linh hồn đuối nước dưới một chiếc giếng. Và trong một trận đấu sau đó, mình triệu hồi 2 lá bài Broken Obol lên sân đấu. Khi cả 2 lá bài được đặt cạnh nhau, một luồng sáng tỏa ra dung hợp chúng thành Obol cổ đại. Sau khi trận đấu kết thúc, mình mang Obol cổ đại xuống tầng hầm, nơi có một phiến đá khắc ký tự cổ đang chờ đợi. Phiến đá rung lên mở ra một lối đi bí ẩn, dẫn mình tiến sâu hơn xuống lòng đất. Tại đây mình gặp một sinh vật kỳ lạ, hắn tự xưng là Chúa Xương và yêu cầu mình phải cúi đầu tôn thờ hắn. Ngay khi mình đồng ý với điều kiện này, nó ban tặng cho mình 3 món lễ vật như một lời chào mừng: một chiếc chìa khóa màu xanh khổng lồ chưa rõ công dụng, một lá bài sừng của Chúa Xương cho phép mình đổi một năng lượng lấy 3 xương trong một trận đấu, và cuối cùng là xương đùi của Chúa Xương, một vật phẩm giúp mình nhận ngay 3 xương khi trận đấu bắt đầu. Sau khi nhận phần thưởng, mình quay trở lại ngôi đền để giải mã những phiến đá, tiến tới trận chiến với Scriber của người chết. Mình sắp xếp tất cả 9 mảnh ghép vào đúng vị trí thì phiến đá hạ xuống và mình tiếp cận được với Grimora. Sau khi kết thúc giai đoạn đầu tiên trong trận đấu với Grimora, toàn bộ lá bài của mình trên sân lập tức bị phá hủy và trở về tay với thể xác sống, có thể triệu hồi miễn phí, nhưng những lá bài này sẽ không có sát thương. Mình tiếp tục triệu hồi những lá bài lên sân đấu, hạ gục bà ta một cách dễ dàng và thắp sáng được khối đá tượng trưng cho Scriber của những cái chết. Tiếp tục di chuyển đến khu vực tiếp theo, mình nhận được một lá bài cá hồi trong một chiếc dương gỗ và một cây cỏ 4 lá với tác dụng thay đổi toàn bộ lá bài trên tay của mình thành những lá bài khác ở đầu trận đấu. Bước tới một nhà máy, mình thách đấu ngay với một con robot đứng giữa gian phòng. Sau khi xem xét bộ bài của mình thì nó nói bộ bài của mình quá yếu, không có cơ hội chống lại nó. Mình phải đi tìm kiếm và đánh bại các công nhân trong nhà máy để hoàn thiện bộ bài thì mới được quyền thách đấu với nó. Trong quá trình tìm kiếm, mình phát hiện một gói thẻ bài trong thùng rác, bên trong chứa vài lá bài khá hữu ích. Tiếp đó mình giải mã 2 câu đố ẩn trên một chiếc thùng kim loại gần đó, rồi tiếp tục tiến sâu hơn vào bên trong nhà máy. Sau khi đánh bại 3 công nhân trong nhà máy, mình chỉnh sửa lại bộ bài rồi quay trở lại khiêu chiến với P03. Trong trận đấu này, sàn đấu biến thành một chiếc băng chuyền. Cứ sau mỗi lượt đấu, toàn bộ lá bài trên sân sẽ dịch chuyển một ô theo chiều kim đồng hồ. Ở đây mình chỉ cần triệu hồi lá bài ở vị trí cách xa góc dưới bên trái, nhờ đó các lá bài của mình không bị cuốn sang bên sân đấu của P03. Sau khi lượt đấu đầu tiên kết thúc, P03 sử dụng một chiếc máy quét sao chép lại một lá bài trên sân đấu của mình, rồi triệu hồi bản sao lên cả 4 ô bên phía nó. Mình chỉ cần tiêu diệt hết bản sao là chiến thắng một cách dễ dàng và thắp sáng được cây trụ thứ 3. Sau khi đánh bại được P03, mình tiếp tục hành trình tiến về tòa tháp pháp thuật, nơi ngự trị của Scriber cuối cùng, Magnificus. Bên trong tòa tháp có một bức thư, đó là tung tích của Magnificus. Ông ta viết rằng nếu muốn thách đấu với ông ta thì mình phải đánh bại 3 người học trò của ông, nhưng mình phải tự tìm kiếm manh mối dẫn tới các người học trò đó. Mình lục lọi khắp căn phòng tìm kiếm manh mối thì phát hiện ra một chiếc mắt kính kỳ lạ. Sau khi đeo nó lên thì mình có thể thấy được những vệt sáng tàng hình. Ta chỉ cần đi theo những vệt sáng đó là tìm được cách giải mã câu đố để tiến vào một không gian khác thách đấu với người học trò đầu tiên. Sau khi đánh bại được người học trò đầu tiên, cánh cửa lên tầng thứ 2 cũng được mở ra. Mình tiếp tục tiến lên phía trước. Manh mối ở tầng này dẫn tới một con hình nhân bằng gỗ. Đây cũng là phòng đấu tập để ta làm quen với các bộ bài, tạo ra những combo bài mạnh mẽ nhất. Sau khi tiêu diệt các lá bài trên sân, mình đã thu thập đủ 3 manh mối được ẩn giấu trong các lá bài. Ở đây, mình cũng triệu hồi lá bài Energy Conduit có khả năng cung cấp năng lượng vô hạn, và lá bài Steam Mage sở hữu kỹ năng dùng 3 năng lượng để tăng 1 tấn công và 1 máu. Khi kết hợp 2 lá bài này với nhau thì lá bài Steam Mage của mình có thể được tăng sức mạnh lên đến vô hạn. Mình đã ngồi hơn 10 phút để nâng chỉ số của lá bài này lên tới 680 và mở khóa được thành tựu gây hơn 666 sát thương trong một đòn duy nhất. Sau đó mình đánh bại người học trò thứ 2 của Magnificus bằng những manh mối đã tìm kiếm được và tiến lên tầng thứ 3.
Trên tầng thứ 3 này, mình chỉ tìm thấy hai manh mối, đó là biểu tượng đôi cánh trong một chiếc giường gỗ và biểu tượng đầu lâu trong một căn phòng tối. Còn với manh mối cuối cùng, mình chỉ cần lướt qua tất cả các biểu tượng trên cột phép thuật là ta sẽ thành công tiến vào trong không gian của người học trò thứ ba. Mình đánh bại hắn ta một cách dễ dàng và tiến lên tầng thứ tư, nơi Magnificus đang đợi sẵn. Trong trận đấu với Magnificus, khi mình rút bài lên tay, tất cả các lá bài của mình sẽ bị hắn xóa bỏ toàn bộ kỹ năng và thay thế bằng một kỹ năng khác. Điều đó cũng không làm khó khăn được cho mình. Mình đã đánh bại hắn ta một cách dễ dàng và thắp sáng được chiếc bia đá cuối cùng. Trong một căn phòng gần đó, khi mình bấm chuột vào một chiếc xúc tu trong bể nước thì mình bất ngờ nhận được lá bài Grid Kraken. Tiếp tục cuộc hành trình, mình tiến đến phòng thí nghiệm nấm. Tại đây, mình đã ghép những lá bài trùng theo yêu cầu lại với nhau để tạo ra một phiên bản nâng cấp của những lá bài đó. Sau khi làm theo các yêu cầu này, mình nhận lại được 5 lá bài mới. Mỗi lá đều mang kỹ năng gấp đôi kỹ năng của lá bài cũ. Không dừng lại ở đó, mình còn đi gặp tất cả những người trao đổi trên khắp bản đồ, mua những gói bài từ ông ta để thu thập đầy đủ tất cả các lá bài trong thế giới Inscription. Sau khi thu thập đầy đủ tất cả các lá bài, mình quay trở lại với những phiến đá phát sáng. Tại đây, mình được trao cơ hội thách đấu để trở thành một Swiper mới. Mình chọn ngay thay thế Grimora và ta bước ra từ một phiến đá và nói những lời trăn trối cuối cùng thì P03 bất ngờ xuất hiện, can thiệp vào nghi lễ và ép buộc mình phải chiến đấu với hắn ta. Ngay khi trận chiến vừa bắt đầu, mình nhanh chóng tiêu diệt được một trong những lá bài của P03. Tuy nhiên, ngay sau đó, một lá bài màu đen bí ẩn xuất hiện trên sân đấu. Khi mình vừa tấn công vào lá bài này, màn hình lập tức nhiễu loạn, các dòng mã lỗi tràn ngập, hình ảnh trở nên méo mó và những dữ liệu bị tải lên liên tục. Sau một hồi hỗn loạn, màn hình tối sầm lại. Ngay khi mình vừa mở mắt ra thì mình thấy bản thân đang ở một nơi xa lạ, có vẻ như nơi này đã bị P03 cai trị. Nó giới thiệu với mình rằng đây là Botopia, một thiên đường công nghệ hoàn toàn mới. Để chứng minh sự vượt trội của bản thân, mình phải đánh bại 4 Uberbot cực kỳ mạnh mẽ. Mình bị khóa chặt tay và buộc phải vượt qua tất cả các thử thách. Khác với các trận đấu trước đây, sân đấu lần này sẽ có 5 ô để triệu hồi thay vì 4 ô. Đồng thời các lá bài trong phần này sẽ trở thành lá bài máy móc và để triệu hồi chúng lên sân, mình phải dựa vào số lượng năng lượng đã tích lũy trong trận đấu. Sau khi chiến thắng các trận đấu, mình sẽ bị treo thưởng bằng số sao trên đầu, tượng trưng cho mức độ nguy hiểm của kẻ săn thưởng. Những thợ săn tiền thưởng với sức mạnh vượt trội sẽ xuất hiện một cách ngẫu nhiên trong các trận đấu, tạo thêm thử thách cho mình. Khi bị treo thưởng 3 sao, chỉ cần đánh bại một lá bài thợ săn ở mức độ này thì mình sẽ ngay lập tức nhận được một thành tựu trong phần chơi. Mình tiếp tục di chuyển trên con đường. Ngay lúc cột di chuyển thứ hai được thắp sáng thì màn hình điều khiển chợt tắt. Mình được P03 thả khóa tay và yêu cầu đi tìm cục pin mới trong căn phòng. Mình tiến tới một chiếc đồng hồ treo tường. Ngay khi vừa chỉnh kim đồng hồ tới 4 giờ thì một cánh cửa mở ra, bên trong chứa lá bài Ouroboros có sức mạnh tương đương với lá bài Ouroboros trong các phần đấu trước. Đồng thời mình giải mã 2 câu đố trên 2 chiếc dương gần đó và nhận được một vật phẩm có thể triệu hồi lá bài bom trên toàn bộ các ô trống trên sân đấu cùng với lá bài Lonely Wishbot. Sau đó mình tiến vào căn phòng bên phải, giải mã thêm 2 câu đố để mở cửa lấy được cục pin. Mình cũng nhận được lá bài Fishbot trong một chiếc dương gần đó. Mình mang cục pin vừa tìm được giao cho P03. Hắn ta lập tức sạc đầy năng lượng và khởi động lại toàn bộ hệ thống, cho phép mình tiếp tục trò chơi. Mình lần theo bản đồ, vượt qua các trận đấu trên đường đi và cuối cùng đến được vị trí của Uberbot đầu tiên. Hắn ta tự xưng là người lưu trữ. Trong giai đoạn đầu của trận đấu, hắn triệu hồi những lá bài thủ thư lên bản đấu. Mỗi khi mình tiêu diệt một lá bài này, hắn ta yêu cầu truy cập ổ cứng của máy tính để truy xuất dữ liệu. Mình đã chuẩn bị sẵn 6 tệp có dung lượng lớn trong ổ cứng. Mỗi khi mình chọn tệp này trong ổ cứng thì sẽ gây 5 sát thương trực tiếp lên người lưu trữ. Lượng sát thương cực lớn giúp mình nhanh chóng vượt qua giai đoạn đầu tiên. Bắt đầu giai đoạn thứ hai, hắn ta yêu cầu mình chọn thêm một tệp khác trong máy. Ngay sau đó, hắn ta đưa cho mình một lá bài đặc biệt có tên giống hệt tên tệp mà mình vừa chọn. Mình chỉ cần triệu hồi lá bài đó lên sân và để nó bị phá hủy thì người lưu trữ sẽ xóa chính tệp đó khỏi máy tính của mình. Mình lập tức xóa hoàn toàn tệp tin mà con bot đã tạo ra và đánh bại nó thì mình sẽ nhận được một thành tựu ẩn trong phần chơi này. Ngay khi Uberbot đầu tiên bị đánh bại, một bia đá tượng trưng cho hắn được thắp sáng và mình cũng nhận được một lần cường hóa lá bài Empty Vessel. Mình chọn ngay kỹ năng bảo vệ một lần. Từ bây giờ mỗi khi mình triệu hồi lá bài này lên bàn đấu thì nó sẽ được một lần miễn nhiễm sát thương nhận vào. Uberbot thứ hai mình phải đối mặt chính là thợ chụp ảnh. Sau mỗi lượt đấu, nó sẽ cho mình 2 lựa chọn. Một là chụp lại toàn bộ sân đấu hiện tại, lưu lại toàn bộ vị trí và trạng thái của mọi lá bài trên sân. Hai là tua ngược thời gian về bức ảnh đã chụp trước đó. Để giành chiến thắng, mình chỉ cần chụp ảnh mỗi khi thế trận có lợi và tua ngược lại nếu rơi vào tình thế bất lợi. Bằng cách này mình đã giành chiến thắng một cách dễ dàng. Sau khi hạ gục thợ chụp ảnh, mình nhận được phần thưởng là nâng cấp kỹ năng của lá bài Empty Vessel. Mình chọn ngay kỹ năng Energy. Nhờ vậy mà mỗi khi đặt một lá bài Empty Vessel xuống sân, nó sẽ tự động sạc thêm một năng lượng, giúp mình triệu hồi những lá bài mạnh mẽ hơn chỉ sau vài lượt đấu. Uberbot thứ ba chính là Unfinished Bot. Nó yêu cầu mình hoàn thiện nó bằng cách tự tay tạo lên khuôn mặt và sức mạnh cho chính nó. Sau khi mình chọn xong khuôn mặt, mình bắt đầu giai đoạn đầu tiên bằng việc thiết lập năng lực đặc trưng cho con bot. Ở đây mình đã chọn năng lực là mỗi khi mình triệu hồi một lá bài lên sân, toàn bộ các lá bài đang có trên sân sẽ chịu một sát thương.
mình chỉ cần triệu hồi những lá bài có lượng máu cao hoặc có kỹ năng chặn một lần sát thương là tất cả các lá bài của con boss sẽ tự động bị phá hủy và vượt qua giai đoạn đầu một cách dễ dàng. Tới giai đoạn thứ hai, Unfinished Boss lại yêu cầu mình chọn một năng lực mới. Lần này mình chọn năng lực mỗi khi một lá bài chết sẽ có một lá bài ngẫu nhiên trên sân nhận 5 sát thương. Trên sân đấu của mình đang có sẵn lá bài Orobot khá mạnh nên mình đã chiến thắng con boss một cách áp đảo và thắp sáng được tấm bia thứ ba. Mình cũng chọn nâng cấp kỹ năng Sentry cho lá bài Empty Vessel. Mỗi khi lá bài Empty Vessel trên sân, nó sẽ gây một sát thương cho bất cứ lá bài nào đi vào ô đối diện. Trên đường tiến tới Uberbot cuối cùng, mình đã thu thập đủ 5 tấm da thỏ, mở khóa được căn phòng bí mật bên trái. Mình đứng dậy khỏi bàn điều khiển, bước ngay vào căn phòng ấy thì bên trong người trao đổi đang đứng chờ sẵn, vẫn với giọng nói khàn khàn quen thuộc. Mình đổi 5 tấm da thỏ lấy toàn bộ lá bài Tarot rồi quay trở lại bàn điều khiển, bước vào trận chiến với Uberbot cuối cùng. Trong trận chiến này, toàn bộ các lá bài trên bàn đấu đều được minh họa bằng hình ảnh thật ngoài đời, như thể trò chơi đã phá vỡ ranh giới giữa thế giới ảo và thật. Sau khi kết thúc giai đoạn đầu tiên, con boss phá hủy toàn bộ các lá bài đang có trên sân và cho mình tạo thêm một lá bài. Mình tạo ngay lá bài Mr. Smart X, sau đó đánh bại Uberbot một cách dễ dàng và thắp sáng được bia đá cuối cùng. Ngay sau đó, toàn bộ hệ thống máy điều khiển đột ngột tắt nguồn, P03 cũng trở lên bất động, mình bị buộc phải đứng dậy khỏi bàn, bước về phía căn phòng bên phải, xác nhận mình không phải là robot và hoàn thành bài kiểm tra chọn đúng các khắc ấn đã từng xuất hiện trong trò chơi. Ngay khi vừa hoàn tất thao tác, mình bị kéo vào bên trong bóng tối, nơi đây có 3 Scriber đang đứng đợi sẵn. Họ yêu cầu mình tiếp tục trò chơi, làm mồi nhử thu hút sự chú ý của P03. Khi hắn mất cảnh giác thì họ sẽ tấn công và hạ gục hắn ta. Sau đó cảnh mờ dần và mình được đưa về thực tại. Mình nhanh chóng bước tới bàn điều khiển, tiếp tục chơi với P03. Ngay khi P03 đang tải lại trò chơi thì 3 Scriber bất ngờ xuất hiện phía sau hắn. Lexi dùng hai tay phá hủy P03, sau đó họ truy cập và xóa toàn bộ nội dung của trò chơi. Trong khoảnh khắc cuối cùng, mình được chơi lại trò chơi cùng với cả 3 Scriber như một lời tạm biệt cuối cùng, và mình cũng đã hoàn thành toàn bộ phần chính của trò chơi. Sau khi trở lại màn hình chính thì mình đã được mở khóa chế độ Casey Mode. Trong chế độ này, mình được đưa trở lại căn phòng gỗ quen thuộc của Lexi và chiến đấu với hắn ta. Mỗi khi hoàn thành một lượt chạy với đủ điểm thử thách, mình sẽ mở khóa những thử thách mới, đồng thời mở ra các bộ bài khởi đầu khác nhau, giúp đa dạng hóa lối chơi. Tổng cộng có 15 thử thách và 8 bộ bài khởi đầu. Mỗi bộ bài đều mang lại một chiến thuật riêng biệt. Để mở khóa được thử thách cuối cùng, mình phải hoàn thành ít nhất 12 lượt chạy thành công. Trên chặng đường đó, mình cũng đã chinh phục được hàng loạt các thành tựu như nhổ đủ 32 chiếc răng bằng kìm, hoàn thành một lượt chạy với tất cả 8 bộ bài khởi đầu, mở khóa cả 3 vật phẩm ẩn trong bức tranh sơn dầu treo trên tường, và đặc biệt đánh bại Lexi mà không phá hủy lá bài mặt trăng. Để chinh phục được thành tựu cuối cùng, hoàn thành một lượt chạy với toàn bộ thử thách được kích hoạt cùng lúc, mình chọn bộ bài khởi đầu gồm 3 lá: dê đen, nai sừng tấm và chuột chũi. Đây là bộ bài có khả năng thích ứng cao trong giai đoạn đầu. Đặc biệt nhờ lá bài dê đen, lá bài hiến tế mạnh mẽ giúp mình triệu hồi những lá bài có chỉ số cao chỉ sau 1 hoặc 2 lượt đấu, tạo lợi thế áp đảo ngay từ đầu trận. Chiến thuật của mình là tập trung vào việc duy trì lượng vật phẩm tối đa. Mình hướng đường đi đến các ô vật phẩm, nhất là khi đã có sẵn 2 vật phẩm trên bàn. Khi đó, việc nhặt thêm vật phẩm sẽ tự động đổi thành lá bài Packrat. Mỗi lần triệu hồi lá bài này lên bàn, mình sẽ nhận được một vật phẩm ngẫu nhiên ngay giữa trận đấu. Điều này cho phép mình tái tạo liên tục nguồn vật phẩm hữu ích, những công cụ then chốt để mình sống sót qua các vòng đấu khốc liệt, cũng như chuẩn bị thật tốt trước khi bước vào chiến đấu với những con boss. Boss đầu tiên mình phải đối mặt chính là The Chopper. Sau khi kết thúc phase đầu tiên, hắn ta triệu hồi hàng loạt lá bài gấu trắng phủ kín toàn bộ sân đấu. Mình sử dụng vật phẩm thuốc tẩy ma thuật để xóa toàn bộ kỹ năng trên các lá bài đó. Sau đó, mình dùng quạt biến tất cả các lá bài của mình thành tấn công trên không, trực tiếp đánh thẳng vào máu của The Chopper và kết liễu hắn ta trong một lượt quyết định. Tiếp theo là The Prospector và The Angler, hai con boss quen thuộc nhưng giờ đây không còn là mối đe dọa lớn. Bộ bài của mình lúc này đã được củng cố mạnh mẽ hơn rất nhiều. Mình chỉ cần triệu hồi những lá bài yếu chặn đòn, để nai sừng tấm dọn dẹp toàn bộ chiến trường, vượt qua cả hai con boss một cách nhẹ nhàng. Trong trận chiến cuối cùng, Lexi xuất hiện cùng với chiếc mặt nạ cướp biển. Sân đấu biến thành một con tàu khổng lồ với những khẩu đại bác gắn dọc hai bên. Trong phase đầu tiên, hắn triệu hồi hai lá bài No Simon với lượng máu cực cao, khiến cho mình phải xoay sở rất lâu mới có thể xuyên thủng được hàng phòng thủ này. Khi chuyển sang phase thứ 3, Lexi tung ra lá bài The Limoncello, một con thuyền với các bộ xương đang nhảy múa, và mỗi khi kết thúc lượt đấu, các lá bài Skeleton sẽ tự động nhảy khỏi thuyền và xuất hiện bên sân đấu của mình. Mình tận dụng cơ chế này để bào máu của The Limoncello, rồi tung ra các lá bài mạnh lên sân và đánh bại Lexi, kết thúc trận chiến cuối cùng. Mình nhận được thành tựu Skullstorm, đây cũng là thành tựu cuối cùng trong Inscription. Vậy là mình đã hoàn thành 100% trò chơi này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.